Giờ này mà lướt tới video của tôi à? Coi bộ ông lại bị dính bẫy rồi ha. Tôi chính là liều thuốc cho mấy người mất ngủ ban đêm đây. Rồi, duỗi chân ra, chỉnh tư thế cho thoải mái nào. Cắm sạc điện thoại cho chắc ăn cái đã. Tập này là video xây nhà giữa tuyết trắng hoang dã. Xem hết đảm bảo ngủ ngon luôn. Mờ thấy mình cũng đang dựng nhà luôn ấy. Bình luận bên dưới cho tôi biết tin mấy bạn còn bao nhiêu nha. Thôi không dài dòng nữa, vô phần chính thôi nào. Khi người ta vẫn còn dùng rìu thời đồ đá để chặt cây, thì nhân vật chính của chúng ta, anh John, đã bước hẳn sang thời đại cơ khí rồi. Anh lái con xe địa hình đỏ rực nhỏ gọn, chở nguyên xe gỗ được xếp ngay ngắn như trong xưởng mộc. Tiếng khoan điện vang lên, lưỡi khoan cứ thế ăn vào gỗ trơn tru như cắt bơ, mượt mà tới mức ân ngọt như sô-cô-la Dover y luôn. Cầu thang giữa không trung dựng lên, nhìn như phép thuật công nghệ. Thẩm mỹ vừa cổ điển, vừa khoa học, Newton chắc cũng phải gật gù. Người ta thì ngủ, John thì miệt mài. Chạm từng chi tiết, mài từng bậc thang, hoàn hảo đến từng milim. Một người mắc OCR như John phải đánh bóng đi đánh bóng lại cầu thang đến khi nó sáng bóng mới thôi. Mà dựng nhà trên không trung đâu phải chuyện dễ dàng gì. Trước hết, phải xác định vị trí thật chuẩn đã. Phải canh sao cho khung ngang dọc khớp hoàn hảo. Chiều cao và chiều rộng của ngôi nhà, John nắm gọn trong lòng bàn tay. Anh gắn khung sàn đã lắp sẵn từ trước, đặt nó ngay lên gốc cây rồi cố định chắc như đinh đóng cột. Sau đó bắt đầu lát ván để tạo mặt sàn. Bên dưới, anh thêm khung tam giác để gia cố thêm. Một sàn nhà vững chắc, vừa để đứng, vừa làm bàn thi công luôn. Bước tiếp theo là dựng vách tường, phần chỉ linh hồn gì của ngôi nhà. Nhìn John xếp từng tấm ván, đảm bảo người bị OCR cũng thấy hài lòng tuyệt đối. Cố định lại bằng đinh sắt. Và đừng quên chừa chỗ cho cửa sổ và cửa chính nha. Thế là khung tường đã hoàn thành xong xuôi. Bước kế tiếp, phần quan trọng nhất, mái nhà. Vì John muốn có chỗ vừa uống cà phê vừa ngắm tuyết rơi, nên chống thấm phải làm cho thật kỹ. Anh dựng khung xương chống cháy bằng mấy tấm gỗ dày. Còn phần mái, bỏ luôn vật liệu gỗ, thay bằng tấm chống thấm chuyên dụng. Vậy là khung chính của ngôi nhà đã hoàn thiện. Kết thúc ngày đầu tiên thi công, khá mỹ mãn. Sáng hôm sau, mặt trời vừa ló, John lại bắt tay vào công việc, tràn đầy năng lượng. Anh bắt đầu dựng khung ngoài cho ngôi nhà gỗ, rồi dùng keo siêu dính để bịt kín từng khe hở, chống gió lùa luôn. Làm vậy thì khả năng chống gió của ngôi nhà được tăng lên đáng kể. Tiếp đến là lắp cái ống khói đen tuyền cực sang chảnh. Ống khói vừa dựng lên, khung cảnh đã khác hẳn. Cái vai dây cắm trại bên lò sưởi, bỗng được đẩy lên mát lever luôn. Song song đó, phần bịt kín bên ngoài nhà cũng phải làm kỹ. Đặc biệt là chỗ tiếp giáp giữa mái nhà và thân cây, John phun thêm keo chống thấm thật dày. Như vậy sẽ không lo nước tuyết tan rỉ xuống trong nhà nữa. Bên ngoài, tuyết vẫn rơi trắng xóa. Nhưng chỉ một lớp gỗ mỏng thế này, rõ ràng là chưa đủ để chống lại cái lạnh buốt. John liền dán thêm lớp cách nhiệt khắp bên trong ngôi nhà. Vừa giữ ấm, vừa ngăn gió lạnh luồn vào, quá hợp lý. Cuối cùng, anh phủ thêm một lớp ván gỗ nữa, tạo thành một lớp kẹp cách nhiệt hoàn chỉnh. Lúc này trong nhà, lò sưởi bắt đầu tí tách cháy rực. Chẳng bao lâu, nhiệt độ trong phòng đã lên đến 23 độ, ấm áp vừa đủ. Nhưng mà tường gỗ trơn nhìn vẫn hơi đơn điệu. Thế là John treo ngay bức tranh do chính tay mình vẽ. Chỉ một chi tiết nhỏ thôi mà không gian bỗng ấm cúng hẳn ra. Một căn nhà thì không thể thiếu đồ nội thất được. Những tấm gỗ thô mộc giờ đây, anh chàng còn tự tay đóng luôn một chiếc ghế gỗ thủ công xịn sò. Rồi chọn thêm một tấm gỗ nguyên khối siêu to để làm bàn. Vậy là bộ nội thất cơ bản đã hoàn thành. Làm việc suốt cả ngày, John giờ đói meo luôn rồi.
Bữa tối hôm nay, anh nấu ngay trong căn nhà nhỏ ấm cúng. Ống kính lia đến cái chảo kêu y xèo xèo nghe mà đã tai. Hành tây được băm nhỏ, rắc đều lên miếng thịt bò to đang nóng hổi. Vừa khử mùi, vừa tăng hương thơm ngây ngất. Dù sống giữa rừng tuyết, anh vẫn giữ nguyên tắc, vì phải có đủ thịt với rau. Cắt thêm ít ớt chuông xanh đỏ cho vui mắt nữa là chuẩn bài. Xào thịt xong xuôi, dồn chuyển ngay sang món chính. Hôm nay, món chính là mì nóng hổi vừa thổi vừa ăn. Lửa trong lò sưởi cháy rực. Chỉ vài phút là mì chín tới. Đổ mì vào chảo thịt bò, trộn đều cho thấm sốt. Còn bạn đó, nhìn cảnh này có thấy miệng mình hơi ứa nước chưa? Thôi không nói nhiều nữa. John bắt đầu y xử y bữa tối thôi nào. Bí mật nhé.